Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 254 Đấu La Đại Lục là hình ảnh cuộc chiến giữa hai vị thần. Có thể thấy, trong lúc Đường Tam đối đầu Thiên Nhật Tuyết và gặp nguy hiểm, Hải Thần đã xuất hiện cứu hắn một mạng. Tuy nhiên, đây cũng không phải là Hải Thần chân chính, chẳng qua chỉ là tàn niệm còn sót lại trong nhân gian mà thôi. Lúc này, đối diện với hư ảnh chớp mắt, Thiên Nhật Tuyết khẽ cười lạnh một tiếng, thiên sứ thanh kiếm trong tay lại chậm rãi xuất ra, sáu cánh sau lưng triển khai, từng vòng quang hoàng màu hoàng kim từ trên người cũng đồng thời bộc phát. Hải Thần cũng xuất ra tam xoa kích trên tay, cuộc chiến này quả thật là không thể đoán được ai hơn ai. Thiên Nhật Tuyết dù đã thành thần nhưng vẫn chưa có chân chính vận dụng được các kỹ năng của thiên sứ chi thần. Huống chi, nơi này cũng không phải là địa phương thích hợp cho nàng, dù chỉ là thần niệm nhưng ở gần biển, Hải Thần dĩ nhiên có lợi thế. Không nhiều lời, cả hai lao vào nhau quyết chiến, Hải Thần mới vừa rồi giơ cao tam xoa kích chính là triệu hồi lực lượng của đại hải. Mà sau một kích ông phóng thích ra, cả không gian xung quanh bỗng chốc hóa thành màu lam. Chín đầu thân ảnh một lần nữa nhập lại làm một, trong mắt Thiên Nhật Tuyết toát ra sự kinh ngạc mãnh liệt. Quang mang mênh mông cùng với thủy nguyên tố khổng lồ không gì sánh kịp đã điên cuồng lao tới đánh bay nàng xuống lòng đất. Mà lúc này, năng lượng thần điệp của Hải Thần cũng hết. Sau khi chữa trị thương thế cho Đường Tam, Hải Thần cũng biến mất, thu về tam kích trong tay. Đường Tam tức tốc chạy về phía bờ biển. Ngay khi tụ tập với đám lục quái, Đường Tam thậm chí không kịp giải thích, hắn hải gỗ thân cháo nhanh chóng triển khai, đem thân thể 6 người đi vào trong lòng biển. Rất nhanh, Tiểu Bạch và ma hồn Đại Bạch Sa đã đến nơi. Bởi vậy, cả đám ngồi lên lưng cá tiến về phía hải vực, nơi mà Thâm Hải Ma Kình đang trú ngụ. Ngay sau khi 7 người Đường Tam tiến vào trong biển rộng, khoảng không để 1 phút thời gian, một thân ảnh màu vàng đã từ trên trời giáng xuống, ngừng lại trên bờ. Thiên Nhật Tuyết toàn thân bao phủ trong thiên sứ thần trang, sắc mặt đã cực kỳ khó coi. Mà ở ngoài biển mênh mông vô tận, Đường Tam lúc này mới có thời gian nói qua cho đồng bọn tình hình hiện tại. Cả đám không khỏi ngạc nhiên về tốc độ phát triển của Đường Tam, nhưng làm bọn họ kinh hãi hơn chính là chuyện Thiên Nhật Tuyết đã thành thần. Sau 3 ngày ngồi trên lưng ma hồn Đại Bạch Sa, Đường Tam và đồng bọn rốt cuộc cũng đã đến Ma Kình hải vực. Theo như sự sắp xếp của Đường Tam, Tiểu Bạch và lục quái sẽ án binh bất động, đợi thời cơ thích hợp mới ra tay. Đường Tam lúc này ngửa mặt lên trời hét lên một tiếng thật lớn, tiếng thét giống như mũi tên nhọn chọc thủng trời cao vậy, tựa hồ như một lời tuyên chiến với đối thủ mạnh mẽ nhất đại hải. Trong tiếng thét dài, Đường Tam bay lên trời, mang theo kim quang nhàn nhạt kia, trong chớp mắt đã nhảy vào giữa không trung. Tốc độ như lưu tinh cản nguyệt, mà phương hướng hắn phi hành chính là nơi mà Thân Hải Ma Kình Vương đang ẩn náu. Không biết đã bao nhiêu năm không ai dám đến khiêu chiến uy nghiêm của Thân Hải Ma Kình, bất thình lình có người khiêu chiến, thật sự lại làm cho chúng hải hồn thú chấn động. Trong tâm chúng, Thâm Hải Ma Kình Vương là tồn tại khủng bố không thể thắng nổi mà kẻ khiêu chiến này không ngờ lại là một nhân loại. Rất nhanh, một cỗ thân thể khổng lồ cũng cùng lúc nổi lên trên mặt biển. Đường Tam trong lòng trầm xuống, tuy là hắn đã phỏng đoán thực lực của Thâm Hải Ma Kình Vương đã là rất cao, nhưng sự cường đại của đối thủ vẫn vượt qua sự tính toán của hắn. Mới vừa rồi Đường Tam sử dụng 5 ngân báo hoàng thương phóng về phía hồn thú kia thăm dò, vậy mà bị nó dễ dàng hóa giải. Lúc này, âm thanh trầm thấp giống như là từ trong biển truyền ra, âm ba kỳ dị vang vọng vào trong không trung. Thì ra là ngươi. Đường Tam nghe được đột ngột nhíu mày, tự hồ như máu huyết trong cơ thể đều bị luồng năng lượng dao động này làm cho run rẩy một trận. Ngươi biết ta sao? Đường Tam lạnh lùng lên tiếng. Ngươi được Hải Thần lựa chọn, ta như thế nào lại có thể không biết được chứ? Bất quá, cho dù ngươi là người được Hải Thần lựa chọn, cũng không thể đến hải vực của ta mà giương oai. Dám phát động công kích về phía ta? Tốt lắm, hôm nay ngươi đừng mong có thể chạy thoát, lưu mà ngươi ở lại đây đi. Không biết sau khi hấp thu người truyền thừa của Hải Thần có thể trợ giúp ta đột phá một cửa cuối cùng này hay không? Khi phát ra âm thanh này, xuất hiện trước mắt Đường Tam là một hư ảnh giống như con người vậy, các hung ác trước mặt hiển nhiên chính là do Thâm Hải Ma Kình hóa thành. Đường Tam hừ lạnh một tiếng, ta đây, muốn thử xem là ngươi hấp thu ta hay là ta hủy diệt ngươi đây? Thâm Hải Ma Kình Vương nổ nụ cười, tiếng cười của hắn cực kỳ khó nghe, âm thanh giống như là một khối nham thạch khổng lồ đang bị nghiền nát vậy. Ngay sau đó, một cuộc chiến mới bắt đầu nổ ra. Đến đây thì cũng hết tập 254 Đấu La Đại Lục. Liệu rằng Đường Tam có thể đối phó được với đại hồn thú mạnh nhất đại hải này không? Cùng theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.